Hello các bạn nhé. Hôm nay mình nhận được một con phím của bạn khách gửi này. Keytron nhé. Hãng này làm bàn phím khá ngon đấy các bạn ạ. Đó. Mình kiểm tra thì đây. Bên hôm qua có cho các bạn thử đầu. Đó. 8, 10, 12, 12 con ốc nhé các bạn nhé. Đó. Lúc lấy ra thì các bạn gạt nó sang đây này. Vì cái đầu tai chi ở đây nhé. Đừng lấy lên từ bên phải, lấy lên từ bên phải là nó bị gãy cổng tai chi các bạn nhé. Đấy, các bạn lấy từ bên trái này. Đó. Đó. Nắp pin nó cắm ở đây nhá, mình rút ra này. Con này thì không có hot swap, nó bị mỗi nút ALT thôi, nên là mình sẽ bỏ ra mình thay cho bạn ấy nhé. Mỗi một nút thôi các bạn, mà một nút thì nó vào cái nút quan trọng thì cũng vẫn phải thay. Rằng dùng bao nhiêu năm mà gì switch nó kém không tránh được các bạn ạ. ALT này. Bạn tiếp tục
những cái switch kém này chả làm gì được đâu các bạn ạ, bỏ đi luôn nhé. Hay switch khác bạn. Ok vậy là xong rồi các bạn ạ. Con phím này nó bị mỗi cái nút đấy thôi. ANT tab được nên là rồi ra mình thử cho bạn ấy là mình bạn ok xong rồi mình gửi lại bạn thôi. Ok các bạn nhé, biệt các bạn.